Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc nơ nhỏ như thế này, dùng làm kẹp tóc, dây buộc tóc hay là trang trí váy áo, túi mũ, hoặc là làm móc khóa nhé. Nguyên liệu ở đây thì mình đang tận dụng len thừa là len Baby Yarn của Trung Quốc ấy. Kim móc là kim 2.5, kéo và kim khâu. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 63 mũi bính. Các bạn tạo mũi bính nhé. Sau đó thì bắt đầu móc 63 mũi bính. 1 2 3 4 5. Tương tự các bạn móc 63 mũi. Sau khi được 63 mũi bính ấy, thì các bạn sẽ quay đầu lại nhé. Để móc vào cái hàng bính này thì bỏ qua cái mũi bính đầu tiên, các bạn móc vào mũi bính thứ hai và móc vào dây phía sau này. Các bạn móc mũi nửa kép, một mũi, móc 6 mũi nửa kép ạ. 2 3 4 5 6 mũi nửa kép. Sau đó thì sẽ đến 6 mũi trượt ạ. 1 2, chân móc mình vẫn thế nhé. 3 4 5 6. Sau đó thì các bạn sẽ móc tiếp là 16 mũi nửa kép. 1 2 3, móc 16 mũi nhé. Sau 6 trượt sẽ đến 16 mũi nửa kép như thế này. Và sau 16 mũi nửa kép thì các bạn lại móc 6 mũi trượt ạ. 1 2 3 4 5 6. Tiếp đến thì mình cũng sẽ móc cái phần tương tự đối xứng sang, tức là 16 mũi nửa kép, sau đó 6 trượt và 6 mũi nửa kép. Thì ở đây sẽ là 16 mũi nửa kép nhé. 1 2 3 4 5. Mình sẽ có 16 mũi nửa kép và tương tự sau đó sẽ là 6 mũi trượt, 6 mũi trượt và 6 mũi kép vào những cái mũi cuối này. 1 trượt, 2 3 4 5 6. Sau đó là 6 mũi nửa kép. 1 2 3 4 5. Mũi cuối cùng là 6. Như vậy là mình sẽ xong hàng 1 như thế này. Từ hàng thứ 2 đến hàng thứ 5, tức là 4 hàng nữa, các bạn sẽ móc tương tự. Nó chỉ khác một chút là các bạn sẽ móc vào chân sau. Mình đi lên một mũi bính nhé. Quay đầu lại, móc vào chân sau của mũi này. Mũi nửa kép ạ. 1 2 3 4 5 6. Sau đó tiếp theo cũng tương tự, bên dưới là mũi chuột thì bên trên này mình sẽ móc là 6 mũi chuột cũng vào chân sau.
1 2 3 4 5 và 6. Sau đó phía dưới sẽ là đoạn dài của 16 nửa kép, thì mình cũng sẽ móc là 16 mũi nửa kép vào chân sau ạ. 1 2 3 4 5. Sau khi được 16 cái mũi nửa kép rồi ý, thì tiếp tục tương tự bên dưới là 6 mũi trượt, thì mình cũng sẽ móc là 6 mũi trượt. 1 móc chân sau ạ. 2 3 4 5 và 6. Tiếp đến tương tự sẽ là 16 mũi nửa kép. 1 2 3 4. Mình sẽ móc chân sau hết nhé. 5. Sau 16 nửa kép tiếp đến vẫn là 6 trượt. Chân sau 1 2 3 4 5 6. Và cuối cùng là 6 mũi nửa kép. 1 2 3 4 5 và 6. Mình sẽ có cái khúc như thế này. Càng phần sau thì cái phần này nó sẽ càng to ra, cái phần này sẽ thu nhỏ lại. Các bạn móc tương tự thêm 3 hàng nữa để có tổng là 5 hàng. 3 hàng tiếp theo mình làm xuống hàng 2. Sau 5 hàng thì mình sẽ được như thế này. Sau cái mũi nửa kép cuối thì các bạn móc thêm một mũi bính nữa để mình kết thúc nhé. Các bạn sẽ giấu cái chỉ thừa này đi, thì mình sẽ giấu luôn vào trong những cái mũi móc ở dưới này. Rất là dễ, bởi vì họa tiết nó rất là kín. Tương tự thì bạn giấu luôn cả cái đầu dây bên này đi nhá. Sau đó mình sẽ chuẩn bị một cái dây để thắt ở giữa nhá. Thì các bạn có thể nhìn cái vị trí mà 6 mũi trượt ạ, mình xếp nó lên nhau là được, thì nó sẽ ra luôn cái hình dáng của cái nơ. Mình sử dụng dây này để quấn vòng quanh cái điểm thắt này. Cái phần này nó đã thắt nhỏ sẵn lại rồi nên mình không cần phải kéo chặt như một số kiểu nơ khác. Mình giữ cố định nhé. Các bạn giữ cố định cái chân nơ dưới này để cho nó được đều ấy ạ. Mình chỉnh lại một chút. Cắt nút ở phía sau. Sau đó các bạn dùng kim khâu và giấu gọn cái đầu chỉ này vào trong phía trong nơ nhé, để nó không bị lộ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc nơ nhỏ như thế này rồi. Các bạn có thể sử dụng để trang trí váy áo, làm kẹp tóc hay là trang trí trên dây buộc tóc nhé, đều rất là xinh ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.